Vâng, xin thưa các bạn, Thành Long Vlog xin tiếp tập 5 Tận Thế và Hội Long Hoa. Cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Xin các bạn đăng ký và rung chuông để xem chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa. Còn tiếp chương 5. Khi nạn đói xảy ra, người đời phải điêu linh vì nó kéo dài đến 5 năm 6 tháng. Và có thơ rằng: Bửu ngọc trường quang ẩn tịch kỳ, sơn đài lộ vẻ lão huyền vi. Kỳ thâm tá giả thi hành thủy, hương vị âm thầm mọc túy vi. 5 năm lục ngọt cơ hàng thử, non tịch đài mây rạng tu mi. 7 niên hòa được nhân hiền thủ, núi ngự hoành sang tự định chi. Cái nạn đói này Đức Huỳnh giáo chủ cho biết kéo dài đến ngày lập đời thượng ngương. Ngũ niên viễn lự cơ hàng, đến chừng quy phục hơn đàn mới yên. Kẻ phú quý đừng vong cơm nguội, sâu đói lòng chẳng có mà dùng. Khuyên trần sớm liệu bách khôi, cháo rau đỡ già tháng ngày cho qua. Vì nạn đói, chúng ta thấy Đức Huỳnh giáo chủ nhận định như ông Sư Vải Bán Khôi về thời hạn 5 năm 6 tháng. Đây là lời ông Sư Vải Bán Khôi. 5 năm 6 tháng long đong, nhân dân thiên hạ mắc vòng gian nan. Hoặc là 5 năm 6 tháng cơ hàng, quỷ vương gây loạn nào an thế tròn. Đạo quỷ vương rất nhiều chi nhánh, khuyên dương trần sớm tránh mới màu. Để ngày sau đến việc thảm sầu, ráng nghe kỹ lời ta mách trước. Đức Huỳnh giáo chủ thời kỳ này nhiều quỷ nhiều ma, trời mở cửa quỷ ma xuống thế. Sau vĩ vương đi đứng nửa lần, thêm tên tuổi chúng sanh nó biết. Làm đủ cách xuống lên tha thiết, ở ngoài đường nó biết tên mình. Khắp thế giới cửa nhà tan nát, cùng xóm làng thưa thớt quạnh hiu. Bấy lâu nay nuôi dưỡng chắc chiêu, nay tận diệt lập đời trở lại. Cha nọ bồng con vợ khóc òa, tan nát xóm giềng khổ dữ a. Nhà không người ở ôi nói trước, nếu chẳng tin lời gặp thiết tha. Ông Sư Vải Bán Khôi thú sao nhiều thứ dị kỳ, biết sao cho hết khác gì thú nay. Lớp bay lớp chạy lăng xăng, chừng đó cầu nguyện Phật ngừa đặng đâu. Lời của ông Ba Thới: Có hổ lang ác thú tới nhà, hùm tha sâu bắt trẻ già thương ơi. Ông Đức Huỳnh giáo chủ mưu sâu thì họ cũng thăm, ngày sau sẽ biết thú cầm chỉnh ghê. Hùm beo tay tượng bộn bề, lại thêm ác thú mãng xà rít to. Ông Sư Vải Bán Khôi: Hổ lang ác thú muôn bầy, lớp bay lớp chạy sau này đa đoan. Ai mà ân ở nghênh ngang, đón đường nó bắt xé tan xác hồn. Sau kẻ ấy
làm mồi mãnh hổ, cảnh núi non nhiều thú dĩ kỳ. Nó trọng ai hiền đức nhu mì, sát phạt kẻ bội cha phản chúa. Ông sư vải bán khôi lại còn một mối âm binh, làm đâu nhiều chứng trong mình chẳng an. Kẻ thời nát ruột nát gan, người lại nát thịt tan xương chẳng còn. Ông Ba Thới xuất ngôn vô độ hữu âm binh, xả phân bất chánh bất minh khổ đời. Đức Huỳnh giáo chủ no chiều rồi lại đối mơi, dương trần sắp vướng binh trời từ đây. Ông sư vải bán khôi bàn môn thả thú rất nhiều, kỳ lân sư tử lại nhiều thú hung. Hay là bàn môn diệt thuật đa đoan, hóa lửa nó đốt muôn ngàn người ta. Ông Đức Huỳnh giáo chủ ai mà ta dạy chẳng gìn, thì sau đừng trách mất tình yêu đương. Bàn môn tài phép nẻo tường, kêu trời dặm đất cũng thì dạ rang. Nói cho trần thế liệu toan, chớ theo tả đạo mà tan xác hồn. Nó làm nhiều phép nhiều môn, bùa mê thuốc lú mê hồn chúng sanh. Thành binh sái đậu cũng rành, nếu tin thì mắc tan tành về sau. Đến chừng đó thiên la lưới bủa, mới biết rằng trời Phật công bằng. Sau đến việc sơn đăng thủy kiệt, khùng thảm thương ba tánh quá chừng. Nhìn xem trần nước mắt rưng rưng, cảnh áo não kể sao cho xiết. Ông sư vải bán khôi nước đâu ngập lút gò cao, lửa đâu dậy cháy lao sao khắp ngàn. Đức Huỳnh giáo chủ nói về nạn đại hồng thủy, ngọn thủy triều nô nức sụp sôi, bầu trái đất một phen luân chuyển. Nước kia lửa nọ tưng bừng, thảm cho thế sự lẫy lừng nạn tai. Ông sư vải bán khôi ngồi trên đỉnh núi treo leo, thấy trong thiên hạ như bèo trôi sông. Ông Ba Thới e thân khác chẳng đặng bó bì, bây giờ quan quách có gì chế tan. Ông Đức Huỳnh giáo chủ lớp đâu lớp chết trẻ thôi vô số, thêm tà ma yêu quái chật đường. Hay là chinh chinh bóng ngã về Tây, đối nhìn trần thế xác thay ê hề. Đức Huỳnh giáo chủ con sông nước chảy vòng cầu, ngày sau có việc thảm sầu thiết tha. Chừng ấy nổi giận phong ba, có con nghiệt thứ nuốt mà người hung. Đến chừng thú ấy phụ tùng, bá Giang mới biết người khùng là ai. Ta chịu lệnh Tây Phương thọ ký, và nghiệt long đặng cứu dương trần. Nên ta đời dạy dỗ ân cần, khuyên ba tánh vạn dân liệu lấy. Thâu cho được con long ác nghiệt, thì khắp nơi mới biết mến yêu. Trong bao nhiêu tay trời ách nước mà người đời phải chịu, tuy thời kỳ hạ ngương, tuy là vô cùng khốn khổ. Nhân loại điêu linh nhưng chưa khủng khiếp bằng tiếng sấm nổ, báo hiệu thời kỳ chuyển biến, bước qua cõi đời thượng ngương. Vâng,
Thanh Long Vlog xin kết thúc tập 5 và tiếp tập 6 là giảng về tiếng sấm nổ. Tiếng sấm nổ ra gây nhiều hiện tượng như sự thay đổi địa hình, người đời đê mê bất tỉnh, các vị Phật tiên thừa vong lai thế công, đồng thưởng phạt, lập nên đời thượng ngương. Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long xin kết thúc tập 5 và xin các bạn một đăng ký và một rung chuông để xem chuyện dài tập của Tận Thế và Hội Long Hoa, tổng hợp tư tưởng của các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các bậc nhà bác học. Vâng, cuối video Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc, gặp nhiều may mắn, thành công trong cuộc sống. Và không quên đăng ký, rung chuông để tiếp theo chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa. Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và an bình trong cuộc sống. Yeah.